Thế giới hôm nay xin chào các bạn. May mắn là điều chúng ta luôn cần cho mọi công việc. Tuy nhiên trên thế giới, một số người lại liên tục may mắn và đôi khi giúp họ thoát khỏi tình huống nguy hiểm. Bạn có tin vào thần chết ngủ quên không? Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá trường hợp may mắn thần kỳ chỉ có thể giải thích là thần chết ngủ quên. Nope. Hình ảnh được camera giám sát ghi lại cho thấy cậu bé đang ngồi trên sàn nhà xem tivi thì bóng đèn trên trần nhà bất ngờ rơi xuống. Cách chỗ cậu bé ngồi chỉ một khoảng rất ngắn, đủ để thấy cậu bé may mắn đến mức nào. Trong khi chờ thang máy, cô gái đã tò mò kéo cánh cửa thép đang được dựng bên tường. May mắn cánh cửa đủ dài để mắc lại giữa bức tường khi bị ngã, giúp cô gái thoát khỏi được kiếp nạn. Diễn biến khác, chàng trai đi thang máy cũng đã kịp thời thoát khỏi nguy hiểm khi cái thang máy tự dưng hoạt động một cách bất thường. Không biết có bạn nào tin vào thần linh không? Chứ chàng trai này tự dưng lại nhòm người tới trước và tránh được cả khối bê tông suýt rơi trúng đầu. Nhiều bạn khi xem chắc sẽ nghĩ rằng đây là một cảnh tượng trong phim hành động. Nhưng không, tình huống này hoàn toàn có thật trong một cuộc đua xe địa hình. Nhưng có lẽ vì thần chết ngủ quên nên hai người đàn ông mới được bình an. Trong tình huống này, người xem không khỏi cảm thấy anh công nhân chạy máy sơn cực kỳ may mắn. Khi vừa đi qua thì tất cả các hố ga đồng loạt nổ tung. Màn lên ga chiếc xe máy của cậu bé áo đỏ chắc chắn đã làm thót tim không ít người. May mắn là sau hàng loạt tình huống xảy ra, cả hai đứa trẻ đều an toàn. Vì vậy các bạn nhớ khi sử dụng xe máy, phải tắt máy và cất giữ chìa khóa cẩn thận. Thanh niên đang cố vượt qua đường sắt khi đoàn tàu đang lao đến. Nhưng may mắn là anh ta kịp dừng lại, nếu không thì không biết điều gì sẽ xảy ra. Chỉ vừa mới thực hiện thao tác kéo cò lên đạn cho súng, vậy mà anh chàng binh sĩ này suýt thì trở thành liệt sĩ. Không hiếm những trường hợp dù ở trên lề đường vẫn trở thành nạn nhân của những vụ tai nạn giao thông. Thế nhưng hai người đàn ông Ấn Độ này thì lại nằm trong số ít may mắn khi kịp thời tránh khỏi nguy hiểm bất ngờ ập tới.
May mắn đôi khi là một loại năng lực. Nhờ vậy mà chàng trai đi bộ trong video này mới thoát khỏi vụ tai nạn trong gang tấc. Nếu đã là đường băng thì tất nhiên nó không dành để cho bạn chạy các loại phương tiện khác. Một khi rơi vào tình huống nguy hiểm, biết đâu bạn chẳng có đủ may mắn để giữ được an toàn cho mình. Mặc dù đã cố gắng ngăn chiếc lều của mình bị gió lớn thổi bay, nhưng cuối cùng người đàn ông cũng bị cơn gió hất qua hàng rào cùng với chiếc lều. Nhưng ơn giời, ông ấy vẫn bình an trở về. Trong tình huống này, không ai nghĩ rằng người đàn ông có thể thoát khỏi đầu xe lửa một cách hy hữu đến vậy. Để tránh rơi vào tình huống nguy hiểm tương tự, các bạn nhớ phải chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông nhé. Nhờ phản ứng nhanh lẹ của người cha mà đứa trẻ mới an toàn khi bị chiếc xe ủi mất lái đâm vào. Người công nhân này hẳn là nên mua xổ số bởi sự may mắn đến khó tin. Tàu du lịch cập bến đón khách, nhưng có lẽ sẽ chẳng có du khách nào dám lên tàu. Đang đi bộ trên đường, người đàn ông đã được phèn hú hồn con trồn khi bắt gặp thằng chết lướt qua. Cú quay người kịp thời đã giúp cô gái đi trên đường tránh được nguy hiểm khi chủ biển báo bị hút văng do tai nạn giao thông. Màn mở nắp bình xả khí oxy của người đàn ông đáng phải được công nhận là hành động can đảm nhất thế giới. Các bạn thấy có đúng không?
Niệm luôn rồi. Có lẽ các bạn đã từng nghe câu nhanh 1 phút, chậm cả đời. Vậy nên khi ra đường, các bạn đừng vội vã như thanh niên trong đoạn video này, bởi đôi khi bạn không may mắn thắng kịp được như anh chàng. Các bạn có thể tưởng tượng nếu cô gái đang đứng kế bên nồi áp suất khi nó phát nổ thì liệu rằng hậu quả sẽ như thế nào không? Nhờ có hành động kịp thời của người tài xế xe buýt nên không ai bị thương trong tình huống chiếc xe ba bánh không người lái lao nhanh trên đường. Sự việc xảy ra ở thành phố Lục Phong, tỉnh Giang Tây, Trung Quốc. Người đàn ông đang ngồi rửa bát trước nhà thì bất ngờ cả mảng gạch ốp tường đổ sập xuống. May mắn là nó chỉ trúng lưng người đàn ông. Người phụ nữ bị mắc vào sợi vải và bị kéo đi, nhưng may mắn bà ấy đã thoát được nguy hiểm. Tình huống may mắn nào trong video này làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!